Tôi để ý một hình ảnh trong lúc các cầu thủ ăn mừng ở khu vực cabin ban huấn luyện thì ông lặng lẽ, thì ông lặng lẽ tiến bước một mình sang khu vực khán đài B. Vậy trong cái khoảnh khắc đấy thì điều gì đã lóe lên trong suy nghĩ của ông? Xin cảm ơn. The question for the head coach is that in the final moments after the game, while the players are celebrating, you just closely approaches the B stands. You were thinking something. Could you please let us know what you were thinking and how you felt at that moment? 이번 시즌은 저한테 의미 있는 대회입니다. 그리고 저는 필리핀 내에서 60년 만에 저희가 우승을 했고 또 이번에는 세국이 베트남이다 보니까 그 많은 책임감을 느꼈습니다. 또 베트남 국민들의 많은 기대를 받고 있었기 때문에 저와 그 선수는 많은 노력을 했다고 생각합니다. 또 이 대회는 제가 이제 23세를 맞는 감독으로서의 역할을 마지막으로 한 대회이기 때문에 꼭 동결식을 제지해야 된다는 소중한 책임감에 많이 스트레스를 받았습니다. 결과로 많은 베트남 국민들의 또 많은 국민들의 성원과 또 선수에 많은 관심, 또 우리 스태프의 우리가 재미 넘치는 역할 이런 부분이 잘 되어서 너무 기쁩니다. 다시 한번 최선을 다해준 선수들에게 감사의 말씀을 드립니다. SEA Games này là một giải đấu thực sự có rất là nhiều ý nghĩa đối với tôi. Thứ nhất, 2 năm trước thì sau 60 năm chờ đợi, tôi và cùng đội U23 Việt Nam đã giành được chiếc huy chương vàng môn bóng đá nam đầu tiên. Còn năm nay giải đấu được tổ chức tại Việt Nam, cá nhân tôi cảm thấy tôi có nhiều thêm trách nhiệm. Tôi biết rằng nhân dân Việt Nam luôn kỳ vọng và chờ đợi rất nhiều kết quả của đội tuyển. Tôi cũng cảm nhận được rằng các cầu thủ đã cố gắng hết sức, cố gắng hết mình vì mục tiêu chung. Dưới tư cách là huấn luyện viên trưởng của đội U23 quốc gia Việt Nam, có lẽ đây là trận đấu cuối cùng của tôi. Điều này khiến tôi càng cảm thấy tôi có nhiều trách nhiệm hơn. Thực sự tôi đã gặp rất là nhiều stress và cuối cùng tôi xin được gửi lời cảm ơn tới nhân dân Việt Nam, người hâm mộ bóng đá. Tôi xin được gửi lời cảm ơn tới chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, các ban ngành, các đơn vị, cá nhân hữu quan. Tôi xin được gửi lời cảm ơn tới toàn thể ban huấn luyện, những người đã cố gắng hết sức làm tốt nhiệm vụ của mình để đội có thể có kết quả ngày hôm nay. Một lần nữa tôi xin được gửi lời cảm ơn tới các cầu thủ của tôi. The head coach's answers is, this SEA Games brings many meanings and fulfilling for me. 2 years ago, after 60 years of waiting, we've won the gold medals in men's football for the first time. And now, as a host in Vietnam,
I believe that the people of Vietnam expect so much on the results of this final game. And I feel that the players has done the best they could. And as the head coach of the Under-23 Vietnam, finally, in my final game, I have met many stresses during these process. And lastly, I want to thank all the people, the government, the authorities, and all the board of directors, board of coaches for this amazing win. Thank you for the people of Vietnam for always supporting us and bringing this life and this coaching career of mine more fulfilling. Tôi là Quốc Việt đến từ Quảng Thanh Ninh. Tôi bắt đầu tôi xin gọi ông là huyền thoại vì tất cả những gì ông đã làm cho bóng đá Việt Nam ở các cấp độ đội tuyển. Và hôm nay như ông đã nói khả năng cao sẽ không dẫn dắt U23 nữa. Vậy thì ông có thể tiết lộ hơn là ông sẽ khi có 100% thời gian cho cấp độ đội tuyển quốc gia thì ông sẽ có kế hoạch như thế nào hay không? Xin cảm ơn. The question for the head coach from the reporter. I would gladly call you legendary now for everything that you've done for Vietnamese football in every national team classes. And I've heard that you will no longer be the head coach of the Under-23. And when you dedicate 100% of your time for the national team, could you let me know what you would do and your plans? 먼저 미디어분들에도 감사드립니다. 많은 이 대단한 축구 대표팀과 23개 관심을 가질 분들에 대해서 참으로 감사드리고 저는 23세 때는 이 시기까지만 하고 저는 23세에는 한 일을 하지 않습니다. 저는 제가 대학을 때 베트남 대표와 대학의 어떤 문제니까 생각하지 않습니다. 국가대표팀은 지금 25일 날 소집해서 28일 날 호치민으로 이동합니다. 그래서 6월 1일 날 태양에서 떠나고 호치민에서 경기하고 할 예정입니다. 그리고 이제 제가 보는 남은 A 대표팀 경기는 올 연말에 서식급 대회가 있습니다. 이 앞에 대회에서 저희들이 4강에서 준결승에서 결국은 2등이기 때문에 이번에 저희 대표팀 서식급 대회는 특별한 의미가 있고 다시 한번 우리 국가대표 선수들이 힘을 합쳐서 다시 정상에 또 서도록 노력하겠습니다. Lời đầu tiên thì tôi xin được gửi lời cảm ơn tới các đơn vị và cá nhân truyền thông, các anh chị nhà báo, phóng viên đã luôn luôn quan tâm và đồng hành với đội U23 quốc gia. Dưới tư cách là huấn luyện viên trưởng của đội U23 thì đây có lẽ là giải đấu cuối cùng của tôi rồi. Sau giải đấu này thì tôi sẽ không còn phụ trách đội U23 quốc gia nữa. Tuy nhiên thì hợp đồng của tôi với liên đoàn thì vẫn còn đó, tôi vẫn sẽ phụ trách đội tuyển quốc gia. Theo kế hoạch thì ngày 25 này đội tuyển quốc gia sẽ tập trung lại. Ngày 28 đội sẽ di chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh và vào ngày 1 tháng 6 thì đội sẽ có trận giao hữu quốc tế với đội Afghanistan. Và cuối năm nay thì như chúng ta đã biết thì vẫn có lịch của giải AFF SEA Cup. Vào kỳ SEA Cup năm trước thì chúng tôi đã bị loại ở vòng bán kết giải đấu mà đội Thái Lan đã lên ngôi. Chính vì vậy tôi nghĩ rằng ở giải đấu AFF
cuối năm nay. Đây sẽ là một giải đấu có nhiều ý nghĩa với tôi cùng toàn thể ban huấn luyện cũng như các cầu thủ sẽ cố gắng hết sức để làm thành tích tốt trong giải đấu đó. My first word, I would like to say thank you to all the media agencies, the reporters, for your care, for your support, for your companionship. And as the head coach at the Under-23, this will be my final tournament. I will no longer be the head coach of the Under-23 team. However, the contract is still on, and I will be running the national team. On the 25th, that we will have a rendezvous, and on the 28th, we will have a training in Michigan City, preparing for the beginning of June, a national friendly with Afghanistan. In the previous AFF Suzuki Cup, we are eliminated in the semifinals when Thailand claimed championship. So this AFF Suzuki Cup, it will mean so much to me, and the board of the coaches and the entire national team. So we will try our best, we will train our best to get the best results in this tournament, in this upcoming tournament. Tôi là Tiến Dũng VTV. Tôi xin hỏi ông, tôi biết là ông sẽ không dẫn dắt được U23 ở vòng chung kết U23 châu Á sắp tới, nhưng mà 10 ngày nữa thì chúng ta sẽ gặp lại U23 Thái Lan, có lẽ là vẫn những cầu thủ như thế. Thì theo ông thì hai đội sẽ không có những cầu thủ quá tuổi nữa, thì ông nghĩ đội nào sẽ có lợi thế hơn? The question from the reporter is that he acknowledged that you are no longer the Under-23 coach, but in the next 10 days we will face again the Under-23 Thailand roster, and in the both teams that we won't have any other overage players. So, which side do you think that would have the advantage? 제가 직접 드릴 답변은 아닌 것 같습니다. 새로 지금 우즈벡에 가는 공준 감독도 유명한 감독이니까 또 각 감독의마다 어떤 추구하는 철학과 또 어떤 전술 전략이 있기 때문에 선수 관리하는 방법이기 때문에 제가 그 부분을 어떻게 하는지를 제가 정확하게 알 수 없고 또 그거는 감독의 고유 권한이기 때문에 제가 뭐 관여할 수도 없습니다. 단지 우리 베테랑 선수들은 지금 각 팀에서 특정 기회가 좀 위협한 부분이 있기 때문에 이제 요번 시스템을 통해서 좀 많이 경기 경험을 향상될 거라고 생각합니다. 우즈벡에서도 좋은 결과를 낼 것이라고 저는 생각하고 있습니다. Tôi nghĩ rằng có lẽ tôi không phải là người phù hợp nhất để có thể trả lời trực tiếp được câu hỏi này. Chắc tất cả mọi người đều biết đội U23 quốc gia thì bây giờ đã có huấn luyện viên trưởng mới, đó là huấn luyện viên Congo Kyun. Thì đây là một huấn luyện viên cũng rất giỏi. Cần phải nói thêm, mỗi huấn luyện viên trưởng thì đều có chiến thuật, triết lý bóng đá cũng như cách vận hành quản lý đội bóng khác nhau. Cũng không thể biết được là đội U23 quốc gia sắp tới chúng ta sẽ chơi như thế nào. Tôi nghĩ rằng vấn đề bây giờ là các cầu thủ Việt Nam của chúng ta, các cầu thủ trẻ không có nhiều cơ hội để ra sân để tích lũy kinh nghiệm trong giải đấu quốc nội, và những giải đấu gần đây sẽ là cơ hội để họ có thể thể hiện mình cũng như là tiến bộ và phát triển.
Tôi tin rằng với U23 quốc gia sẽ có được kết quả tốt trong giải đấu sắp tới tại Uzbekistan. The head coach's answer is, I believe that I'm not the suitable person to answer this question right now, because in the upcoming days, the under-23 national team will have a brand new head coach, Head Coach Kim. He's a very good, a great head coach, and I would like to repeat that each head coach has a different philosophy, a different target, a different way of managing the football team. So we cannot tell earlier that how the under-23 will play in the upcoming games. I understand that the young players, they don't have the opportunities to play more, to gain more experience. So this upcoming tournament will be the great chance for them to grab, to gain more of the experience in the playing field. So I believe that the under-23 will have the best results yet in Uzbekistan in the upcoming tournament. Ông chia tay đội tuyển U23 Việt Nam cho vinh quang, như ông để lại phía sau cho người đồng nghiệp và người đồng hương của ông Cô Yên Cương có rất nhiều những áp lực. Sau khoảng 5 năm làm việc ở Việt Nam thì biết rằng là người Việt Nam luôn có một phép so sánh nho nhỏ giữa đội tuyển này với đội tuyển kia, và đặc biệt là ông có rất nhiều trải nghiệm khi mà ông dẫn dắt một đội U23 khác so với đội U23 Từ Châu năm 2018, và ông hiểu áp lực dành cho những cầu thủ thế hệ của năm nay. Và rõ ràng là với ông Kong Hyun thì ông ấy cũng sẽ phải chịu rất nhiều những sức ép bởi có quá nhiều điều ông dành cho đội tuyển trẻ. Vậy thì ông sẽ chia sẻ điều gì với ông Kong? Và ngược lại, cho dù ông không thực sự là đồng hành với bóng đá trẻ, nhưng có cách nào đó ông có thể là hỗ trợ trong khoảng thời gian đầu của ông Kong tiếp quản đội tuyển của U23 hay không? Có hai ý. Tháng Dinh quanh. Ông chia sẻ với ông Công như nào? Và thứ hai là ông có tiếp tục hỗ trợ. So the question for the head coach is that you finished your under-23 terms in victory, but you leave the next coach so many pressure. So as Vietnamese, we have this momentum of comparing this one to the other team. In this term, we compare this under-23 team with the under-23 that made the success in China. So my question is, the new coach of under-23 will go through many of the pressure. What will you share with him? And secondly, you won't be in charge of the young football anymore, but any way that you can provide support. 조금 전에 말씀하셨다시피 감독은 자기 축구 철학이 있고 또 선수의 어떤 관리 방법도 있고 또 어떤 감독만의 다 재능이 틀립니다. 그래서 제가 공민 감독한테 도움을 줄 수 있는 것은 좀 베테랑 선수의 정보, 문화의 정보 이런 부분이지 실질적으로 선수의 정보, 기업
미디어분들께서 스트레스가 안 주면 부담을 받지 않지 않겠습니까? Cách đây ít phút thì tôi cũng đã chia sẻ rồi. Mỗi huấn luyện viên trưởng thì đều có triết lý, chiến thuật khác nhau, lối chơi cũng như cách quản lý vận hành đội bóng khác nhau. Tôi nghĩ rằng dưới góc độ đó thì tôi không thể tham gia ý kiến cũng như là giúp thầy công trong cái công tác chọn người được. Nhưng ở một khía cạnh nào đó tôi có thể giúp thầy công được về những thông tin liên quan đến văn hóa, những thông tin văn hóa Việt Nam, thông tin liên quan đến cầu thủ. Còn về áp lực của thầy công thì tôi nghĩ rằng có lẽ là truyền thông cũng bằng một cách nào đó chúng ta nên giảm cái áp lực đối với thầy công. Có lẽ đó sẽ là một điều tôi nghĩ rằng sẽ có thể giúp được cho thầy. The head coach's answer is that earlier each of the coach will have his own philosophy, his own style of play, and his own management way of the team. So I cannot join, unfortunately, with the new coach in selecting the players. However, I can help him to understand more about the Vietnamese culture, about how players play, how players do on the pitch. And I believe also the media should lower the pressure that we have on the new coach, because it will do the best for everyone, for the entire team, for the results. Thank you. Thank you so much. Phóng viên đài trên truyền hình An HLV. Một câu hỏi cuối xin dành cho thầy Pháp. Đó là ở trận đấu này thì ta biết là các cầu thủ trẻ của Việt Nam thi đấu cũng gần như là ngang ngửa với các cầu thủ trẻ của Thái Lan. Vậy ông nghĩ thế nào về một sự cạnh tranh giữa Thái Lan và Việt Nam tiếp tục sau trận đấu này? The question from the reporter is that at this game, the young player from Vietnam has been playing very good against the Thailand players. So what do you think about how the Thailand and the Vietnamese compete in this tournament? 항상 어떤 국가든 팀이든 라이벌 관계가 있어야만이 항상 chúng ta còn có các đội khác trong khu vực như Indo, Myanmar, Campuchia, Malaysia thì cái mối quan hệ kỳ phùng địch thủ trong những trận đấu với tính chất cạnh tranh này sẽ thúc đẩy sự phát triển của bản thân những nền bóng đá đó, cũng như là thúc đẩy được sự phát triển của cả khu vực. Tôi nghĩ rằng là đây là một điều rất tốt và đây là một điều sẽ đem đến những sự trưởng thành cho các đội tuyển trong tương lai. The head coach's answer is that no matter what teams that you're playing against, there will always be rivalries. And we're not talking only about Vietnam and Thailand. We have other great teams in the region, such as Indonesia, Malaysia, Myanmar, and Cambodia. The rivalries in these important games are crucial for the development of footballs in each of the countries. It is crucial for the players, and it's crucial for development of the entire region's football and for the development of the team. So I believe this is the rivalries. They're very important. Thank you. Thank you. Thank you.